Một buổi livestream và chi tiết bị bỏ qua. Chào mừng bạn đến với hồ sơ bi kịch. Trong một buổi livestream cũ, Vu Mông Lung xuất hiện trước ống kính với trạng thái quen thuộc. Anh nói chậm, giọng đều, không có dấu hiệu bất thường rõ ràng. Chúc mọi người hôm nay lễ vui vẻ. Lâu rồi không livestream nên hơi ngại. Đó là những câu nói mở đầu. Nhẹ bình thường, không có gì đáng chú ý. Không ai nghĩ rằng chính buổi phát sóng đó lại trở thành điểm bắt đầu của một chuỗi nghi vấn kéo dài. Nhưng nhiều năm sau, đoạn video này bị cắt ra, được làm chậm lại, phóng to từng chi tiết. Một con số xuất hiện, 540, một cử chỉ tay thoáng qua, một ánh mắt lệch khỏi ống kính. Tất cả đều diễn ra trong vài giây. Nhưng khi được đặt lại dưới góc nhìn khác, chúng không còn là những chi tiết ngẫu nhiên. Cùng lúc đó, một con số khác bắt đầu được nhắc đến, 4.380 ngày, một khoảng thời gian dài bất thường. Không có giải thích rõ ràng. Từ một buổi livestream bình thường, một giả thuyết bắt đầu hình thành, rằng những gì xuất hiện trong đoạn video đó không phải là ngẫu nhiên, mà là một tín hiệu. Một tín hiệu cầu cứu. Tín hiệu 540 và những mảnh ghép bắt đầu xuất hiện. Buổi livestream cũ được xem lại theo một cách khác. Không còn là một video hoàn chỉnh, mà là tập hợp của nhiều đoạn cắt nhỏ. Tốc độ phát bị giảm xuống. Từng cử động được giữ lại lâu hơn. Từng câu nói được nghe lại nhiều lần. Ở một thời điểm ngắn, con số 540 xuất hiện. Không có giải thích, không có ngữ cảnh rõ ràng. Chỉ là một con số được nói ra, rồi biến mất. Ngay sau đó, một cử chỉ tay xuất hiện trong khung hình. Chuyển động nhanh, không dừng lại, không lặp lại ngay lập tức. Trong video gốc, chi tiết này gần như không đáng chú ý. Nhưng khi được tách ra, nó trở thành một điểm phân tích. Một số người bắt đầu đưa ra giả thuyết. 540 không phải là con số ngẫu nhiên. Nó được cho là một tín hiệu cầu cứu. Một dạng mã được sử dụng trong tình huống khẩn cấp. Cùng lúc đó, một yếu tố khác được đưa vào. Thủ ngữ cầu cứu. Một số người cho rằng cử chỉ tay trong video có thể liên quan đến thủ ngữ này. Tuy nhiên, không có tài liệu chính thức nào xác nhận. Không có hệ thống quốc tế nào công nhận con số 540. Mọi thứ vẫn dừng ở mức giả thuyết. Song song với đó, một con số khác bắt đầu được nhắc đến, 4.380 ngày, một khoảng thời gian dài. Được diễn giải là thời gian bị theo dõi. Không có nguồn xác minh, không có dữ liệu cụ thể. Nhưng khi đặt cạnh 540, hai con số này tạo thành một cấu trúc, một người, một khoảng thời gian kéo dài, và một tín hiệu được cho là cầu cứu. Từ đây, video không còn là một đoạn ghi hình đơn giản. Nó trở thành một bằng chứng, được diễn giải theo nhiều hướng khác nhau. Cùng lúc, một số từ khóa trong video cũng được tách ra. Những từ mang sắc thái tiêu cực, những cụm từ không rõ ngữ cảnh. Khi đứng riêng, chúng không mang ý nghĩa đặc biệt. Nhưng khi được đặt cạnh nhau, chúng bắt đầu tạo ra một chuỗi liên kết. Từng chi tiết nhỏ được ghép lại. Và từ đó, một câu chuyện lớn hơn bắt đầu hình thành. Buổi liên lạc Candid và những lời nói gây sốc. Sau khi các giả thuyết về livestream lan rộng, một yếu tố mới xuất hiện. Một buổi liên lạc tâm linh với Candid. Buổi này không diễn ra công khai như livestream, nhưng nội dung của nó được ghi lại và tiếp tục lan truyền. Trong buổi liên lạc đó, những câu hỏi trực tiếp được đặt ra. Họ đã thiếu bạn sao? Bạn đang sợ điều gì? Không có câu trả lời dài. Chỉ có những từ ngắn họ làm ơn giúp, thiên thần. Những từ này xuất hiện rời rạc. Không có cấu trúc hoàn chỉnh. Nhưng khi được đặt cạnh nhau, chúng tạo ra một hình ảnh rõ ràng hơn. Một người đang sợ. Một người đang yêu cầu giúp đỡ. Cùng lúc đó, một loạt từ khóa khác xuất hiện. Có tổn thương cơ thể. Có bạo hành. Có nhiều người. Có sự khống chế. Cong tay. Những từ này mang tính mô tả. Không phải câu hoàn chỉnh. Nhưng khi được ghép lại, chúng tạo thành một chuỗi diễn giải. Bị giam giữ. Bị kiểm soát. Bị tra tấn. Một số người cho rằng đây là lời mô tả những gì đã xảy ra. Một số khác cho rằng đây chỉ là sự ghép nối từ rời rạc.
Nhưng buổi liên lạc chưa dừng lại ở đó. Một con số khác xuất hiện, 103 được nhắc lại 3 lần. Không có giải thích rõ ràng. Cùng với đó, một số địa điểm được đề cập. Nghệ thuật quán số 7, một cái tên được nhắc đến. Phạm Thế Kỷ. Và một mốc thời gian trong quá khứ, năm 2013, chương trình Khoái Lạc Nam Thanh. Các chi tiết này không liên kết trực tiếp, không có bằng chứng xác nhận. Nhưng khi đặt cạnh nhau, chúng tạo thành một mạng lưới nghi vấn. Ở thời điểm cao nhất của buổi liên lạc, một câu hỏi được đặt ra. Có bao nhiêu người liên quan? Không có câu trả lời rõ ràng. Chỉ có một từ xuất hiện, hàng trăm, từ đó một giả thuyết được hình thành. Không phải một người, mà là nhiều người tham gia. Khoảnh khắc này trở thành điểm cao trào. Không phải vì có bằng chứng xác thực, mà vì số lượng chi tiết quá lớn. Và tất cả đều hướng về một câu hỏi duy nhất. Điều gì đã thực sự xảy ra? Policy, tiền và nỗi sợ bị lãng quên. Sau buổi liên lạc candid, câu chuyện không dừng lại. Một chi tiết mới tiếp tục xuất hiện. Policy, nghi vấn về hợp đồng bảo hiểm liên quan đến cái chết từ này được nhắc đến trong nội dung. Không có giải thích trực tiếp, nhưng nhiều người diễn giải. Đây là hợp đồng bảo hiểm, từ đó một hướng nghi vấn mới hình thành. Nếu tồn tại một hợp đồng, thì sẽ có người thụ hưởng. Câu hỏi bắt đầu được đặt ra. Ai là người nhận tiền? Không có câu trả lời chính thức, không có tài liệu xác nhận. Nhưng giả thuyết này tiếp tục lan rộng. Song song với đó, một lớp nội dung khác xuất hiện. Không phải con số, không phải địa điểm, mà là cảm xúc. Đã biến mất. Tôi rất mệt. Sợ bị quên. Những cụm từ này không mang tính điều tra, nhưng lại mang tính con người. Chúng không nói về một sự kiện, mà nói về trạng thái. Một người đã cố gắng trong thời gian dài. Một người đã xây dựng sự nghiệp từ con số gần như bằng không. Muốn làm ca sĩ, nhưng phải chuyển sang diễn xuất. Thích nghi để tồn tại. Làm việc để không bị đào thải. Nhưng ở cuối cùng, điều còn lại không phải là thành tựu, mà là một chuỗi tranh cãi. Không có kết luận chính thức, không có xác nhận cuối cùng. Chỉ có những chi tiết được lặp lại, được diễn giải và tiếp tục lan truyền. Câu chuyện không kết thúc. Nó chuyển sang một trạng thái khác. Một trạng thái mà ở đó, sự thật và giả thuyết tồn tại song song. Những mảnh ghép không bao giờ hoàn chỉnh. Sự thật trong những trường hợp như thế này không biến mất. Nó bị che phủ bởi quá nhiều cách hiểu khác nhau. Và theo thời gian, ranh giới giữa điều thực sự xảy ra và điều được tin là đã xảy ra ngày càng trở nên mờ nhạt. Nếu bạn đã theo dõi toàn bộ câu chuyện và có góc nhìn riêng của mình, hãy để lại bình luận. Vì đôi khi, chính những góc nhìn khác nhau lại là cách duy nhất để tiếp cận sự thật. Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, những câu chuyện có thật nhưng chưa có lời giải, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch. Vì có những câu chuyện không kết thúc khi video dừng lại, mà chỉ bắt đầu từ đó.